sáng dậy đi làm nè, tuyết phủ đầy xe. Quá mùa đông thấy cực ghê. Trời ơi, tuyết ngập đầy xe hết trơn, phải cào tuyết mới đi được. Sáng dậy đi làm, ai phái mùa đông, mùa thấy mùa đông cực khổ ghê. Chẳng xe hết giờ bây giờ cào tiếp chỗ đâu có đi được chứ, thôi giờ sao đi, tiết phủ hết rồi thì sao đi, phải cào tiết nữa. Ai nói mùa đông sướng, mùa đông khổ lắm mấy em ơi. Tiết đẹp thì có đẹp đó mà cực lắm các bạn ơi. Giờ mình phải đi cào tiết mới đi được. Tiết ngập hết rồi. Ở ngoài đường thì xe cào tiết nó cào rồi. Bây giờ bên kia trong nhà mình tiết ngập rồi. Cào cực thấy bà luôn. Rồi, chuẩn bị đi cào tiết đây. Chúc các bạn một buổi sáng thật vui vẻ.